Hello mọi người, hôm nay mình sẽ build kit QK75N của nhà cua Tiki. Kit hôm nay là màu bạc với tạ đáy màu cờ Roma. Kit được bán kèm với bác giày dặn chắc chắn. Chiếc bàn phím này được làm từ nhôm CNC, layout 75%, kèm thêm núm điều chỉnh âm thanh và màn hình TFT có thể điều chỉnh. Hôm nay mình sẽ build âm đanh với keycap ABS EPBT cùng với switch Tropical Water, bonus thêm âm trầm ở cuối nhé. Sau đây là sound test. Còn đây là âm trầm, được build bằng switch Kjik Lochis V2.